Mình nghĩ nó cũng là một cái chủ đề mà liên quan đến tất cả mọi người trong cái cuộc sống của chúng ta, đặc biệt là trong thời điểm Covid từ năm ngoái đến năm nay vừa xảy ra. Cái nỗi đau đó nó giống như một cái hố ở trong trái tim của em vậy đó. Là mình không để ý đến nó thôi. Nhưng mà đến khi mà nó không có cái gì để che đậy nó, hay là mình nghĩ đến nó nhiều á, thì nó giống như tất cả cảm xúc mình nó vỡ òa ra, thì đúng là như vậy. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với chương trình Green Love 101. Và đây là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Hôm nay thì cái bối cảnh của chúng ta có hơi thay đổi một chút. Bình cũng rất là vui đã mời được một người bạn đến với chương trình và cái chủ đề của ngày hôm nay, đó là bạn Lương Mạnh Hà. Chào tất cả mọi người, chào những anh chị bạn của chị Thúy Bình. Và Hà rất là vui khi hôm nay được gặp chị Thúy Bình để mà chị em lại có thể tâm sự mỏng giống như là mình vẫn thường xuyên, và rất là cũng cảm thấy rất là hãnh diện khi mà được góp phần vào cái chương trình rất là hay của chị Bình. Cảm ơn Hà. Chị cũng rất là thật sự là cảm thấy may mắn là chị có một cái nhóm bạn luôn luôn ủng hộ, luôn luôn yêu quý đi cùng với Bình. Từ lúc còn làm chung trong AA cho đến bây giờ mọi người vẫn rất là thân thiết với nhau và luôn luôn chia sẻ với nhau nhiều điều trong cái cuộc sống này. Thì cái chủ đề ngày hôm nay mình nghĩ nó cũng là một cái chủ đề mà liên quan đến tất cả mọi người trong cái cuộc sống của chúng ta, đặc biệt là trong thời điểm Covid từ năm ngoái đến năm nay vừa xảy ra. Thì mình nghĩ cái sự mất mát nó cũng khá là lớn. Chúng ta cũng vừa đi qua cái đợt kỷ niệm ngày 19 tháng 11 vừa rồi, cả nước cũng đã vừa kỷ niệm một cái ngày tưởng niệm những người đã mất vì Covid. Đối với Việt Nam mình đó là hơn 23.000 người, nhưng con số đó trên thế giới thì càng lớn hơn. Những người ra đi thì cũng đã đi rồi, nhưng đối với những người ở lại, mình nghĩ cái nỗi đau đớn mà chúng ta phải chịu đựng khi người thân ra đi một cách đột ngột là một cái nỗi đau mà hầu như tất cả chúng ta đều không biết phải xử lý nó như thế nào, hay là phải đối diện với nó như thế nào. Thì đó là một cái điều Bình chắc là nhiều người trăn trở. Và theo như chị biết thì Hà cũng đã trải qua cái nỗi đau mất người thân một cách đột ngột, phải không em? Dạ. Thì cái người thân của em mà ra đi, mà đến bây giờ vẫn còn là một cái niềm nhớ thương đối với em, đó là ba em. Dạ. Ba em thì mất lúc em học lớp 11. Lúc đó thì em 17 tuổi. Dạ. Thì cũng cách đây cũng 18 năm rồi. Dạ. Nhưng mà lúc đó thì ba em bị tai biến. Dạ. Xong rồi từ đang khỏe bình thường xong bị tai biến, rồi sau đó thì không qua khỏi thì ba em mất. Dạ. Có nghĩa là khá đột ngột để mà ra đi. Với lúc đó em mới có 17 tuổi, học lớp thì 11. học lớp 11 thì mình đang còn rất là nhỏ, Dạ, và mình nhỏ. chưa có nghĩ đến những cái chuyện mất mát sớm Dạ, như vậy, dạ. đúng không em? Dạ. Đối với chị thì cái việc mất mát người thân, thật ra người thân ở đây có thể là người thân trực tiếp trong gia đình mình, hoặc là bạn thân, hoặc là những người đồng nghiệp thân thiết với mình. Ngay từ hồi chị học lớp 6 là chị đã có một người bạn thân mất vì cũng bị tai nạn. Nhưng mà lớp 6 thì mình còn 12 tuổi, thì mình 11, 12 tuổi mình còn rất là mơ hồ về khái niệm sống chết. Và mình cũng chỉ biết rằng là bạn mình không còn ở đây chơi với mình nữa thôi. Nhưng mà cái tác động mà chị nhìn thấy ở gia đình của bạn chị là lúc đó là cái chị cảm nhận rõ nhất. Tức là mẹ của bạn chị từ lúc đó là lớp 6 thì đến mãi sau này, những năm sau này, mỗi lần mà chị đến nhà thăm, mà đến ngày giỗ đó, đến thăm, hầu như năm nào chị cũng cố gắng đến để thăm cả nhà, thì bác gái lúc nào cũng khóc. Và chưa có một năm nào mà mình thấy là bác cảm thấy vơi đi cái nỗi đau đó hết. Đó là người bạn đầu tiên. Đến năm chị học lớp 10, chị lại có một người bạn khác cũng bị tai nạn đột ngột mất. Mà năm lớp 10 lại là cái lúc đó lại là một cái người bạn trai, mà bạn thì cũng lúc đó là kiểu đang muốn quen nhau, và đang kiểu bạn hay đi học chung với chị, và bạn rất là đẹp trai. Thì đó cũng là một cái cú sốc rất là lớn.
Mặc dù là chưa có hai bạn, chị với bạn chưa có bắt đầu một cái gì thật sự là thân thiết quá, nhưng mà cái tình cảm của cái tuổi của mình lúc mới lớn, lúc đó là lớp 10 thì khoảng 15 16 tuổi, thì mọi thứ trong đầu mình nó đang rất là đẹp đẽ. Thì nó bùng một phát và nó mất đi. Thì lúc đó chị bị sốc, và chị nghĩ là cái nỗi đau nó quá lớn, đến lúc mà chị nghĩ rằng là thôi mình phải dồn nén nó lại chỗ nào đi, mình cất nó đi chỗ nào đó đi. Thì chị nghĩ là trong đầu chị đã quyết định là chị cất cái nỗi đau đó đi vào một cái chỗ nào đó để mình tiếp tục mình đi tiếp, bởi vì ai cũng nói là cuộc sống vẫn tiếp diễn. Chị nghĩ bụng là chị nghĩ trong đầu chị bảo với ông trời là con có đủ bạn chết rồi nha, con không có muốn nữa nha, như vậy là đủ rồi. Mà có lẽ những cái trải nghiệm mà mình cần trải nghiệm nó không có giới hạn ở đâu hết á. Đến năm chị bắt đầu đi làm ở AA là năm 2001, thì chắc là cũng được 1 năm thì cái sự kiện ITC xảy ra, em còn nhớ đúng không? Lúc đó em còn nhỏ là cái tòa nhà ITC ở quận Nhất ở đó bị hỏa hoạn. Đúng rồi. Mất mát là những người trong team training, trong đội training, những người trụ cột, những anh chị mà mình rất yêu quý, có thể nói là đi hàng loạt trong cái đợt đó. Khi mà vào làm công ty em cũng biết là cái đó là trong lịch sử của công ty rồi, cái mất mát rất là lớn. Các anh chị mà làm ở văn phòng lúc đó thì hầu như là cái trong giờ làm trong giờ làm và lúc và đó cái ngày đó ngày làm việc trong tuần thì, đúng rồi. Thì chắc là chị Bình là lúc mà đó chị không có ở văn phòng, hôm đó chị đang đi du lịch và chị đang trên đường đi về. Chị kịp đi đến viếng 5 hay 6 cái đám ma một lúc trong một buổi chiều tối đó. Hầu như là cả team của mình. Hầu như là cả team từ có 6 người và có ông giám đốc người Anh cũng mới vừa sang được hơn 1 tháng, thì ông cũng mất luôn trong cái vụ cháy đó. Thì team training và có cả một bạn admin. Thì cái sự mất mát đột ngột mà quá nhiều người như vậy á, thật sự lúc đó là chị không xử lý được, trong cái đầu của mình không xử lý được. Và khi mà chị về đến và chị chỉ có thể là đi đám tang mọi người, mà trong khi trước đó mình vẫn, mọi người đối với mình vẫn còn nguyên và mọi thứ vẫn còn đó, mà khi mình về thì mọi thứ nó đã mất hẳn đi rồi. Chị bị sốc hẳn. Và sau đó thì chị nghĩ là công ty đưa ra những cái câu khuyến khích mọi người đi tiếp, giống như là cuộc sống vẫn tiếp diễn, để cho mọi người động viên mọi người, bởi vì đó là một cái sự kiện quá lớn, tổn thất quá lớn đối với công ty lúc đó. Và công ty cũng đã rất chu đáo trong cái việc lo hậu sự cho tất cả những người mà đã mất. Nhưng mà đối với những người có người thân mất đi thì chị nghĩ không biết làm sao để mà qua được những cái nỗi đau đó. Chị mặc dù mình không phải là cái người thân trực tiếp, mà cái tác động và cái nỗi đau nó đi cùng với mình, chị không nghĩ đến ngày hôm nay nó hết hẳn đâu. Nhưng mà bởi vì tư duy mình nó thay đổi thì mình nhìn nó một cái cách nhẹ nhàng hơn. Mình biết cách để xử lý nó thôi. Mình xử lý được nó. Chứ còn thật sự mà nói là những năm đầu tiên, nó kéo dài đến khoảng 10 mấy năm á, là cứ hàng năm đến đúng ngày 29 tháng 10, cơ thể chị, đầu óc chị giống như nó không hoạt động, mà nó kiểu như nó chỉ đang tồn tại vậy thôi. Và đến buổi tối là chị phải tìm một cái góc nào đó để mà chị có thể ngồi với bản thân của mình, để không biết để làm gì luôn á, nhưng mà giống như mình chỉ ngồi lại với bản thân của mình và ngồi đó khóc, tự khóc. Và nó giống như một cái máy, em đến đúng cái thời điểm đó và nó được automatic, nó bật lên và cảm xúc của mình nó trào ra. Mình không kiểm soát được và mình không ngừng lại được. Đó là những cái mà chị nghĩ khi mình trải qua rồi, mình sẽ thấy rằng là những người trong cái đợt dịch vừa rồi, họ cũng đã đau đớn như thế nào. Và sẽ có rất là nhiều cái di chứng đi đằng sau của những cái nỗi đau đó, giống như mình cũng đã trải qua. Cái giai đoạn giúp cho chị có thể nhìn lại mọi việc một cách khác hơn, và tư duy của mình bắt đầu thay đổi đi.
Đó là sau khi ba chị mất năm 2011 và mẹ chị mất năm 2014. Giai đoạn đó mọi thứ nó bắt đầu đến một cái giai đoạn là mình tự hỏi rất là nhiều, đặt ra nhiều cái câu hỏi khác nhau. Là tại sao cái cuộc đời này nó lại có thể có nhiều cái nỗi đau như thế, và những cái nỗi đau đó tại sao nó cứ ở hoài đó mà nó không đi. Chị nhớ hoài cái lúc ba chị mất á. Thật ra thì khi mà mình thấy bạn bè có ba mẹ mất á, mình thương lắm, nhưng mình sẽ không bao giờ hiểu được cái nỗi đau đó cho đến khi nó xảy ra với mình, đúng không em? Dạ. Và khi chị lúc đó thì người Việt mình hay có cái cách là thôi đám tang thì chịu khó đừng có khóc, để cho hương hồn của thanh thản. gia đình mình được thanh thản và đi, thì đừng có khóc nhiều. Thế là ai cũng dặn như vậy. Thế là lúc đó đám tang thì chị cũng ráng chị không khóc. Có khóc thì trốn vào đâu đó khóc một chút rồi đi ra thôi, chứ không có dám khóc ở đám tang. Chính vì vậy mà mình một lần nữa mình lại dồn nén cái nỗi đau của mình vào bên trong, và mình cứ cất nó đi và mình cứ làm giống như nó không tồn tại vậy đó. Thì chị nghĩ khoảng một thời gian 6 tháng hay gì đó sau đó thì có một cái sự kiện xảy ra, nó giống như là một cái giọt nước cuối cùng nó làm tràn cái ly nước của mình đó. Và chị khóc, và chị đang đi chơi với một cái đám bạn của chị, và chị khóc và chị không nín được. Và bạn của chị nó cũng không biết làm sao để an ủi luôn, bởi vì chị nói chị rất là xin lỗi nhưng chị không kiểm soát được, chị không nín được, bởi vì chị không thể kiểm soát được cái cảm xúc của chị lúc đó. Nó tự động nó khóc và nó kéo dài đến khoảng vài tiếng đồng hồ, chứ nó không phải là 5-10 phút như bình thường. Thì chị hiểu nó đến một cái giai đoạn là cảm xúc của mình nó không còn chỗ nữa, nó không chứa được nữa, và nó phải trào ra thôi. Thì vô hình chung đó cũng là một cách để giúp cho mình giải phóng được những cái năng lượng tiêu cực ở bên trong. Đối với những cái trải nghiệm của chị với nguyên một cái team đồng nghiệp mà thân thiết với mình, và chỉ sau một cái chuyến bay trở về thôi, thì như vậy thì đúng là một cái nó quá là khủng khiếp. Khi mà nói về ba em chẳng hạn thì em cũng hay nói với mọi người là cái nỗi đau đó nó giống như một cái hố ở trong trái tim của em vậy đó. Nếu mà mình có những cái hoạt động khác, những cái suy nghĩ tích cực để mình có thể là làm việc, mình sống tiếp, là mình không để ý đến nó thôi. Nhưng mà đến khi mà nó không có cái gì để che đậy nó, hay là mình nghĩ đến nó nhiều á, thì nó giống như tất cả cảm xúc mình nó vỡ hòa ra, thì đúng là như vậy. Điều mà chúng ta hôm nay đang nói với nhau cũng như muốn chia sẻ cùng với tất cả mọi người, đó là làm sao để chúng ta có thể cùng bước qua, sống một cách an nhiên hơn với những điều không như ý xảy ra với cuộc sống của mình, sống bình yên hơn với những cái nỗi đau xảy ra với mình một cách bất thình lình, để mà dù sao thì xung quanh mình mọi thứ vẫn còn nguyên như vậy, mọi thứ vẫn đang tiếp diễn, thì chúng ta đi như thế nào để chúng ta cảm thấy cuộc sống của mình được thanh thản hơn. Cảm ơn Hà. Chị hôm nay cái phần chia sẻ của mình nó, mặc dù cái chủ đề của mình nó cũng hơi là một cái phần hơi trầm ha, nhưng mà rất là cảm ơn em đã chia sẻ cái câu chuyện cá nhân của mình, bởi vì đâu dễ dàng gì mà mang cái câu chuyện cá nhân của mình đi nói với tất cả mọi người, đúng không? Cho nên là chị rất là trân trọng cái phần chia sẻ của Hà ngày hôm nay. Em cũng cảm thấy là bình thường đó chị, vẫn cảm thấy vui khi mà có thể là chia sẻ với mọi người, làm cho mọi người sẽ có một cái giải pháp cũng như những cái suy nghĩ mà tích cực hơn, làm cho đời sống mình tốt hơn. Cũng hy vọng là sẽ có nhiều bạn sẽ trao đổi thêm với mình nữa, tại vì ngoài câu chuyện của em với chị thì sẽ không có nhiều thời gian để mà nói thêm hay là nói sâu vào. Mình có thể là khơi gợi để mọi người có thể là tâm tình thêm với chị em mình. Hy vọng là cái chương trình của chị là một cái cổng để nơi đó mọi người có thể tâm sự thêm và mình có thể là chia sẻ thêm. Như Hà cũng vừa chia sẻ, mình rất là mong nghe được những cái phản hồi, những cái phần chia sẻ cũng như những câu chuyện của mọi người gửi về cho Greenlaw 101. Mọi người có thể gửi về bằng email cũng được, thông qua comment bên dưới cũng được, cách nào mà mọi người cảm thấy thoải mái. Đó là những cái phần mà chúng ta cùng chia sẻ với nhau để mà chúng ta cùng tìm ra những giải pháp giúp cho chúng ta cùng có cái cuộc sống hạnh phúc hơn, thanh thản hơn, yêu cuộc đời này hơn,
yêu bản thân mình hơn. Rất là cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng với chương trình Green Love 101, chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại.